Hôm nay bằng ngày hôm nay của chúng ta là bài số 40 là cài đặt cái giải thuật sắp xếp sủi bọt. Bài tập như sau. Chúng ta có một cái dãy khóa gồm có n phần tử là các cái số nguyên được lưu trữ trong tệp văn bản này. Đó. Đọc cái dãy khóa từ tệp vào bảng đồng, có nghĩa là ở đây chúng ta sẽ dùng bảng đồng để chúng ta lưu trữ cái dãy khóa được đọc vào trong tệp nhé. Chúng ta được yêu cầu là cài đặt giải thuật sắp xếp sủi bọt để sắp xếp cái dãy khóa trong bảng đồng theo chiều là tăng dần. Đó. Đưa cái dãy khóa ban đầu và dãy khóa đã được sắp xếp ra ngoài màn hình. Đó. Thì bài này chúng ta sẽ được mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm như sau. Ở đây chúng ta sẽ tạo ra một cái file phim là bài số 40 -01.txt .cpp nhé, chấm .cpp này. Ok. Và cho nó insert này, author tác giả này. Chúng ta có website là timoday.edu.vn. Bài này là bài số 40 và chúng ta sẽ tiến hành cài đặt cái giải thuật sắp xếp sủi bọt nhé. Giải thuật sắp xếp sủi bọt. Thằng include này, ở đây chúng ta sẽ có là iostream này, thằng include stdio.h và thằng include. Đó. Chúng ta có đọc tệp, đúng không? Như vậy chúng ta cần phải thư viện là fstream. Rồi, ok. Using namespace std. Chương trình chính intermain. Intermain này, ở đây chúng ta sẽ có là cell return không. Ok. Ở đây chúng ta sẽ có là định nghĩa hàm nhé. Định nghĩa hàm. Rồi. G cộng này. Rồi. Không có lỗi nhé. Ok. Cái giải thuật sắp xếp sủi bọt có tên thuật ngữ của chúng ta đó chính là bubble shop. Mình sẽ tiến hành làm việc là khai báo hàm, đúng không? Voice bubble này. Đấy, bubble shop, sắp xếp nổi bọt hoặc sủi bọt cũng được nhé. Sắp xếp sủi bọt. Đối với sắp xếp sủi bọt chúng ta cần phải truyền vào đầu tiên là cái dãy khóa của chúng ta, cái thứ hai nữa là cái số lượng phần tử n. Đó. Rồi. Voice bubble shop inter sao a và inter n. Thì cái giải này cũng khá là tức là làm ấy thì cũng khá là nhanh chóng thôi. Chúng ta chỉ cần là 2 vòng for, một vòng for từ bên trái sang bên phải là for i, và một vòng for thứ hai nữa là for từ bên phải sang bên trái là for g. Ngoài ra nếu như có sự đối sánh với nhau, có nghĩa là ag mà nhỏ hơn ag trừ 1 đấy các bạn. Đây, ag mà nhỏ hơn ag trừ 1 thì bạn sẽ tiến hành việc là đổi chỗ hai cái phần tử đó. Và muốn đổi chỗ thì chúng ta cần một cái biến nữa là biến trung gian. Chúng ta sẽ tiến hành việc đổi chỗ. Vòng lặp thứ nhất này, y bằng 0, y nhỏ hơn
n-1 y cộng cộng. Vòng lặp thứ hai là g bằng n trừ đi 1, g nhỏ hơn n, nếu viết như thế này thì vòng for thứ hai là nó chạy từ bên phải sang bên trái, thì là g nó phải lớn hơn y, bởi vì trong cái giải thuật của chúng ta, là for g bằng n down to y cộng 1 mà đến cái thằng y cộng 1 thôi, có nghĩa là nó đứng trước cái thằng y ấy, đúng không? Như vậy là chúng ta chỉ cần là nếu như mà g nhỏ hơn y là ok. Đấy, g cộng cộng này. Đó. Nếu như này mà ag mà nhỏ hơn ag trừ 1 thì chúng ta sẽ tiến hành là đổi chỗ, trung gian bằng ag bằng ag trừ 1, ag bằng ag trừ 1, g trừ 1, và cái nữa là ag trừ 1, g trừ 1, cái này bằng trung gian. Vậy là xong. Vậy là chúng ta đã hoàn thành cái công việc ở cái đặt sắp xếp rút bỏ rồi. Đó. Ok, đây chúng ta chỉ cần là gì ạ? Làm tương tự như các cái bài trên ấy, chúng ta sẽ có là việc là khai báo tên, đúng không? Khai báo tên f-string, f-string, ok, f-in nhé. Tên của chúng ta là dãy khóa trừ bài 36.txt. Chúng ta kiểm tra luôn là nếu như mà không mở được tệp, chúng ta sẽ thông báo ra ngoài màn hình. Siao không mở được tệp, chúng ta sẽ dừng luôn cái chương trình nhé. Ví dụ trừ 1 chẳng hạn. Đó. Một cái nữa chúng ta cần phải đóng tệp, phải đóng tệp. Đóng tệp bằng cách là f-in.close. Công việc tiếp theo là khai báo các cái biến. Biến đầu tiên chúng ta cần đọc là biến số lượng từ n này, biến y này, đúng không? Biến y này. Đấy. Ngoài ra chúng ta cần phải có một biến nữa để quản lý cái dãy gọi là cái mảng động của chúng ta đấy, là intersalize nhé. Đọc tệp này. Đọc tệp đầu tiên ấy, chúng ta cần phải đọc được cái số lượng phần tử n này. Cái thứ hai là chúng ta sẽ đọc cái dãy khóa. Đọc vào dãy khóa là y bằng 0, y nhỏ hơn n, y cộng cộng. Chưa? Y bằng 0, y nhỏ hơn n, y cộng cộng. Ở đây chúng ta cần một phần khởi tạo cái mảng động của chúng ta nhé. A bằng new inter y nhập rồi, f-in y xong. Ở bên trên ấy chúng ta có việc khởi tạo mảng động thì mà cần phải làm sao hủy được mảng động nhé. Hủy mảng động bằng cách là chúng ta có delete này, a này, vậy xong nhé. Rồi, hiển thị ạ, cell mảng được đọc vào từ tệp là chúng ta sẽ có for y bằng 0, y nhỏ hơn n, y cộng cộng. Nhé. Ở đây mà dùng hiển thị ấy, thì mà dùng printf đi để cho dễ. Là phần trăm 5D, chỗ này là AI. Ví
Chúng ta thử biên dịch xem có vấn đề gì không nhé. Rồi, không có lỗi gì ạ. Chúng ta làm tiếp. Sau khi mà chúng ta hiển thị xong rồi thì chúng ta chỉ cần là gì ạ? Sắp xếp nhé. Sắp xếp cái dãy khóa ấy bằng cách gọi đến hàm buffer sort. Buffer sort. Truyền vào A, dãy khóa A và truyền vào số lượng phần tử n. Rồi, sau khi chúng ta sắp xếp xong rồi mà cần phải hiển thị nhé. Hiển thị mà cout dãy khóa sau khi được sắp xếp là dãy khóa sau khi được sắp xếp là dãy khóa sau khi được sắp xếp là for y bằng 0, y nhỏ hơn n, y cộng cộng Borinet. Cái chỗ này của chúng ta là phần trăm 5D, phần trăm 5D ai vậy là sao nhé. Rồi a chấm tab đó. Cái chỗ này của chúng ta là chưa xuống dòng này. Đây cái vì sao ấy, vì sao mà nó lại bị sai ấy, từ 6, 11, 14 mà sau khi sắp xếp được vẫn là 6, 11, 14 ấy thì đây này thì chúng ta sẽ gọi là đoán định nhé, toàn bộ những cái ở trong hàm main ấy nó đúng thôi. Bây chúng ta chỉ cần là xem lại cái hàm sắp xếp của chúng ta thôi. Các bạn có nhìn thấy lỗi sai ở đâu không? Vừa rồi mình cũng có bảo với các bạn là y nó chạy đến cái thằng y cộng 1 thôi đúng không? G nó đứng trước mà y nó đứng sau. Đấy, cho nên là cái chỗ này vừa nãy mình miệng mình thì bảo nó lớn hơn nhưng mà mình lại đánh dấu nhỏ hơn. Đó. Thực chất cái chỗ này nào phải là gì ạ? Dấu lớn hơn nhé các bạn nhé. Được. Thực chất cái chỗ này phải là G lớn hơn Y nhé. Ok, không lỗi này. Rồi A chấm tab này nó dừng ở đây có nghĩa là sai rồi. Chúng ta cùng nhau xem lại nhé. Buffer sort, đúng từ buffer sort không nhỉ? Đúng rồi. Ở đây chúng ta có inter EG trung gian, y bằng 0, y nhỏ hơn n trừ 1, y cộng cộng trở ra for g bằng n trừ đi 1, g lớn hơn y, g trừ trừ. Ok, cái chỗ này là g trừ trừ và g cộng cộng nhé. G trừ trừ. Rồi A chấm tab rồi xong nhá. 6, 10, 1, 7, 4 và dây khóa sau khi sắp xếp là 1, 4, 6, 7, 10. Vậy là chuẩn rồi đúng không? Ok, bài này về các bạn sẽ xem lại cho mình nhé, xem lại đoạn code này cũng như là xem lại cái phần lý thuyết để nắm thật vững những cái giải thuật kiểu nó khá là dễ như thế này. Còn bắt đầu từ cái giải thuật sắp xếp nhanh là bài hôm sau ấy chúng ta sẽ học ấy, nhanh này, vun đống, trộn này, thì ba cái giải thuật sau ấy là ba giải thuật là nâng cao và khó hơn khá là nhiều đấy, khó hơn nhiều đấy chứ không gọi là dễ như thế này đâu. Đấy, cho nên là những cái giải thuật dễ thì các bạn cần phải nắm vững được luôn. Đó.
Ok, mình sẽ dừng cái bài số 40 ở đây nhé.